Yeah. So I'm going to go through 3 very important ways of closing sales. Bây giờ thì tôi nói nó sát giúp 3 cái cách để mình có thể chốt sale được. Remember, number 1, if there's all the green lights, you must always assume close. Nếu như những cái gì mà mình nói chuyện với khách hàng á mà họ đã thể hiện là đèn xanh tích cực rồi á, thì chúng ta phải luôn làm một việc á, là chúng ta cứ giả khờ đi, cứ coi như là mình đã chốt rồi đi. You will find that most top salesmen, most we call it hunter kind of salesmen, they will always assume that they have done a great job, they believe in what they do, they just want to go ahead and close sales. That means ask for order. Những cái người mà bán hàng cái kiểu là thợ săn á, họ luôn thể hiện được cái như là chốt là cứ cho rằng là mình đã chốt rồi đi, thì họ chỉ tới họ giả tỉnh là nói là ok bây giờ anh muốn thanh toán hay là đặt cọc hay là đặt hàng như thế nào, họ cứ xem như là khách hàng đã đồng ý rồi. It's a very simple thing. Boss, can you sign here? This is already assumed close, right? Thì họ đi họ làm là họ nói là anh ơi, anh bây giờ cái chương trình này á thì để anh đăng ký á, thì anh ký vô đây. Họ cứ xem như khách hàng đồng ý rồi vậy đó. Like if I ask you, can I have you have like 1 million with you because the product costs you about 1 million. So these are assumed close. Thì lúc này á, nếu như mà họ đặt câu hỏi luôn, anh ơi anh có cầm thẳng là 1 triệu tiền mặt đó hay không? Để anh nên chuyển luôn, bởi vì cái chương trình này nó có giá là 1 triệu. Do you want to sign here or can we go to the bank and collect the money now? Thì anh muốn là ký trước hay là chúng ta làm việc ở chuyển khoản ở ngân hàng trước? So this is a very important closing method, because as long as you do the right thing and you know you do it right, you must always try to assume close. That's a very important number 1 close techniques. Cái chiến lược này nó cực kỳ quan trọng, là bởi vì khi mà các bạn đã cho rằng các bạn đã chốt rồi á, thì các bạn cứ tiến tới đi. Remember, when you believe in what you do, you will always need to go for the assumed close. Và nếu như các bạn tin tưởng vào những cái gì mà mình đã làm, thì mình luôn tiến tới bằng cái cứ xem như đã chốt rồi đi. For example, if I come to you and say, let's go ahead with this order. Nếu như mà tôi nói là ok bây giờ mình sẽ tiến tới và mình cùng đặt cọc cho cái trường hợp đồng này đi. And you know what? I expect the customer to give me some objections. Thì khi mà tôi nói như vậy xong rồi á, thì tôi nói rằng là anh ơi thôi bây giờ chúng ta là bắt đầu cái hợp đồng nha. Thì tôi chủ động chờ đón khách hàng sẽ đưa cho tôi những cái sự từ chối. And if you give me objection, he'll probably show it in his face. Và nếu như ảnh mà thể hiện được cái sự từ chối, ảnh sẽ thể hiện lên trên khuôn mặt luôn. Like I'm not sure I should get it now. Họ sẽ nói là tôi không chắc nữa, tôi không có biết là tôi nên lấy bây giờ hay không. So when I ask for a close and he give me like I'm not sure if this is the right time now. Thì nếu như mà anh trả lời là tôi cũng không chắc chắn, thì đó chính là cái lúc mà các bạn cần phải làm. So when I assume close, the next thing that comes from the customer, I know that if this is an objection, I can handle it because I start closing the sales. Và khi mà tôi bắt đầu chốt sale rồi á, thì các bạn ấy, khách hàng mới bắt đầu là từ chối, thì lúc đó mới là cái lúc tôi xử lý từ chối. So for example, I asked the question that is there a reason that you say you're not sure? Thì lúc này mình sẽ đặt câu hỏi là có cái lý do nào mà anh nói là anh không có chắc hay không? But for example, maybe I don't have the budget for this. I'm sorry, you know. Hoặc là họ có thể nói là xin lỗi, tôi không có cái ngân sách cho cái chương trình này. So immediately I know that maybe I've sell him so big a package. Thì lúc này tôi mới biết được có thể là mình đang chốt cái gói nó lớn quá, cái giá tiền nó cao quá, anh không có tiền. So then I will handle the objections. Thì lúc đó tôi mới xử lý cái sự từ chối. So I can say that look here, I can understand most people when I talk to, I usually show them a very big budget because I felt that if you can afford bigger, it's better for you. Thông thường mà tôi đưa ra thì thông thường tôi không có đưa cái gói nhỏ, mà tôi luôn đưa gói lớn, bởi vì tôi nghĩ cái gói lớn là cái gói nó sẽ tốt nhất cho khách hàng. Why don't we go with half a package right now?
Thì tại sao á mà chúng ta sẽ không có chia nhỏ cái giá trị này ra lại? You see, so I'm still assuming close, but half of the deal. Thì lúc này á tôi vẫn đưa ra cái phương án là cứ như đã chốt rồi, nhưng mà lúc này tôi sẽ giảm cái giá xuống, giảm cái gói hợp đồng xuống. And my mentality is this: that no matter how I will want to close you, if I can't close you 100%, I'll close you 50%. If I can't close you 50%, I'll close you 25%. Thì tôi đến với cái thái độ là nếu mà tôi không chốt được 100% á, thì tôi cũng phải chốt được 50%, và cũng 50% không được thì tôi cũng phải chốt được là 25% cái giá trị mà tôi đưa ra ban đầu. So to me, it's an attitude. I'm coming here to close sales no matter how, because I believe my product is good for you. Cái thái độ, cái điều mà tôi nghĩ tới đây, tôi tới đây để tôi chốt sale, bằng cách nào tôi cũng phải chốt sale. Yeah. So this is assume close, the most powerful close when you believe in yourself so much. Thì đây là cái phương pháp mà mình cứ cho rằng mình đã chốt đi, thì lúc này mình phải có một cái niềm tin mãnh liệt ở chính bản thân mình. Sometimes our mind is very powerful. Đôi khi á, cái tâm trí của mình rất là mạnh. If we always see green light, we will always be green lights. Nếu như á, mà chúng ta luôn luôn nghĩ rằng những khách hàng của mình đều là khách hàng đèn xanh, thì chúng ta luôn sẽ tiếp cận vào cái cách thức chúng ta làm như là những cái đèn xanh vậy đó. And this power, green light will help me. And the last thing is that assume close. Thì những cái điều này á, nó sẽ những cái điều này nó cứ tiến tới, và tôi xem xét nó như là một cái phần để tôi có thể chốt sale được. So the next close, number 2, second way of closing is this: that there's always an alternative. Cái cách mà tôi đưa ra chốt cái thứ hai đó chính là cái chốt dựa trên cái sự lựa chọn. Tôi đưa khách hàng sự lựa chọn để họ chọn, rồi sau đó tôi sẽ chốt. I often show this. Mr. Prospects, customer, can I see you tomorrow at 2 o'clock? Would you prefer 4 o'clock? Thì tôi luôn đưa ra cái cách này để mà chốt là: thưa anh thì qua cái phần này thì ngày mai tôi sẽ gặp anh lúc 2 giờ hay là 4 giờ thì tiện cho anh hơn. Do you want to pay a lump sum or you want to pay in 12-month installment? Thứ hai nữa là anh muốn đang thanh toán một lần hay là anh muốn trả theo hàng tháng? Do you want to take 2 bottles at one time or do you want to take 1 bottle? Hoặc là anh muốn lấy một cặp luôn hay là một chai rượu trước? Do you want to see a horror show or a happy show, a comedies? Ở đây là tôi không biết là anh thích cái vở kịch mà hải hùng á, cái vở kịch mà hải hùng, hay là thích vở kịch hài. So it is really important to always give alternative when you try to close sales. Thì lúc này khi mà làm việc với khách hàng, các anh chị luôn đưa cho họ cái sự lựa chọn, mà họ lựa chọn cái nào các anh chị cũng ok hết trơn á, để mà các anh chị chốt. Can I deliver it today or would you prefer tomorrow? Thì tôi có thể là giao hàng trong ngày hôm nay, hay là anh thích là nhận vào hàng ngày mai. So remember that every time I give you 2 options, you need to select 1 option. Thì mỗi lần mà tôi đưa cho bạn 2 sự lựa chọn á, thì các bạn cần phải chọn và đưa cho tôi 1 sự lựa chọn. But if I say, can I meet you tomorrow? I tell you surely no. Còn nếu như mình hỏi là tôi có thể gặp anh vào ngày mai không, thì tôi chắc chắn luôn câu trả lời là no rồi. So you see, if you go for an 2 option, they will have to choose 1 option or come up with some other objections. Thì lúc này khi mình đưa cho 2 sự lựa chọn, có thể là họ cũng sẽ đưa ra những sự từ chối. So remember that especially when you make an appointment with maybe a warm to a cold call. Thì có lẽ là chúng ta sẽ tiếp cận với những cái khách hàng ấm hay khách hàng lạnh đó. Now, the next thing is what we call a negative close. Cái tiếp nữa là mình nói về cái cách chốt một cách nó tiêu cực các anh chị. Now, negative close is what we call a roller coaster strategy. Thì cái này mình nói nó là cái chiến lược chốt này là cái chiến lược như là cái tàu điện á. When you are able to sell very well to the point that you know that he wants it. Thì mình đưa cho khách hàng, mình trình bày sản phẩm của khách hàng ở tới cái mức mà mình nghĩ rằng là họ đã rất thích rồi. But you are not going to make it easy for him. Nhưng mình không có làm cho ảnh dễ dàng. This is what we call reverse psychology. Cái này mình dùng cái chiến lược gọi là tâm lý ngược các anh chị. The more you want it, the more I don't want to give you. Thì khi mình đã chứng minh, mình trình bày rất tốt rồi, họ rất muốn rồi, thì mình không có bán cho họ. For me is that, you know that I insurance is very difficult to close, huh?
các bạn biết được ở trong bảo hiểm á, thì cái hợp đồng bảo hiểm thì nó rất là khó chốt. So every time I'll do a presentation and I know that it's green light, green light, green light, and then I come to a point that what do you think? Khi mà tôi trình bày về sản phẩm, tôi sẽ đặt câu hỏi để khách hàng trả lời và tôi biết được khách hàng ở cái mức đèn xanh rồi. So I test my customers. Thì lúc này tôi mới kiểm tra họ, tôi mới test họ, tôi mới thử họ. What do you think of this plan? Thì là anh thấy cái kế hoạch này như thế nào, kế hoạch bảo vệ này như thế nào. I know that every time I present a presentation like this, he will always say, wow, it's good. Thì tôi luôn biết được là mỗi lần mà tôi trình bày á, thì khách hàng sẽ nói là cái này tốt á. So I will push a presentation until the very peak, all right? And I ask him, I confirm that he's good and he's very excited about it. Thì tôi sẽ trình bày tới một cái mức để ảnh nói là sản phẩm dịch vụ của tôi là tốt. I would then tell him, say, look here, sorry, I don't know whether you're healthy or not. We only sell to healthy people. Thì lúc này tôi mới nói là xin lỗi, từ nãy giờ tôi nói về cái sản phẩm, nhưng tôi không biết nó có phù hợp với anh hay không, sức khỏe anh tốt hay không, bởi vì cái chương trình này nó chỉ dành cho những người sức khỏe tốt thôi. So what happened is this, that when a person wants it so much, and then you tell him, hey, I cannot have it. No, I can have it. Let them defend it. Thì lúc này mình phải làm cho họ có được một cái phản ứng tâm lý là mình chào rồi, nhưng mà bây giờ không biết là họ có nhận được hay không. For example, no, I'm very healthy. Thì lúc này khi mình có cái sự từ chối á, thì ảnh phải mới cho nó không sao đâu, tôi khỏe lắm, tôi rất là tốt. Yeah. So when you know that he's saying no, he argue with you, you know that you should close the sales. Thì khi mà người ta bắt đầu người ta tranh cãi với mình là người ta đủ cái tiêu chuẩn để mà mua cái chương trình mình mới trình bày, thì mình biết được là mình sẽ chốt được người này. So the next step is that, okay, I tell you what, I'll ask the question and you tell me whether you're healthy or not. So I'll go into the forms and fill up the form to ask him whether he's healthy or not. And then make him sign. That's what I do all the time. So negative close to me is a very important ways of me closing sales. Thì lúc này á, sau khi mà đã nói chuyện xong hết rồi, thì anh nói là ok, rất khỏe. Nếu như vậy á, thì xong tôi mới nói tiếp là tôi sẽ hỏi một số câu hỏi nha. Thì lúc đó tôi mới lấy cái tài liệu ra để hỏi những câu hỏi để cho anh đăng ký và tôi ghi vô. Sau xuôi rồi tôi sẽ đưa anh ký. So I uses a lot of this green light and red light or orange light strategy. Thì tôi đã dùng rất là nhiều những cái chiến lược để tôi phân tích hiện tại là khách hàng ở đèn xanh, đèn đỏ, đèn vàng. When I present it, I keep watching him, make him excited until one top moment I bring him down. Thì tôi phải đưa ảnh lên trong quá trình nói chuyện, tôi đưa ảnh lên rất là cao cho tới một cái thời điểm mà tôi đẩy anh xuống. And I want him to argue with me. Và tôi muốn ảnh phải tranh luận với tôi. The more he argue with me, I say yes, I win the game. I will sure close the sales. Thì khi mà ảnh càng tranh luận với tôi thì tôi thấy tôi đã thắng rồi, tôi chốt được sale rồi. So you notice that selling is, I call it, you must understand what we call the psychologies in closing. Thì lúc này các bạn phải hiểu được là cái diễn biến tâm lý trong cái quá trình là làm việc và chốt sale. So if there's any top 3 ways for me to get you to learn and learn by heart is first, if you have the passions and believe in what you do, you try to assume close. Thì cái điều mà tôi muốn nói với các bạn 3 cái kỹ năng mà các bạn cần phải nắm và cần phải học. Phải nhớ, cái thứ nhất là mình cứ xem như mình đã chốt rồi đi, mình cứ tỉnh như ruồi, cứ xem như đã chốt rồi đi. When you are always trying to close the sales or ask for an appointment, you use alternative close. Và cái thứ hai nữa là khi mà mình chốt thì mình đưa ra cái sự lựa chọn cho khách hàng. Cái lựa chọn nào cũng là cái mình muốn. Alternative close is a way to make people make a positive choice and you are in control. For example, I see you tomorrow, 2 o'clock or 4 o'clock. I already know I got 2 slots for him. Thì khi mà mình đặt cái câu hỏi cho khách hàng là khi mà họ sẽ gặp mình lúc 2 giờ, 4 giờ thì mình đưa ra sự lựa chọn cho họ, nhưng mà sự lựa chọn nào cũng được. Third, negative close is a psychology strategy. Rồi tiếp theo nữa, cái chốt tiêu cực là một cái diễn biến chốt kiểu tâm lý. By playing around with the customer psychology. Ở đây thì mình sẽ làm việc, mình sẽ tư vấn dựa trên cái tâm lý khách hàng. We use reverse psychologies. Mình dùng cái chiến lược là tâm lý ngược.
So, ladies and gentlemen, this is the three ways that I want to share with you today. And I want to make sure that you understand everything. And, of course, the whole science behind not closing sales. Và đây chính là cái điều mà tôi muốn chia sẻ với tất cả các bạn, cái lý do tại sao các bạn không chốt sale được và 3 cái cách để mình chốt sale. Remember, selling is a passion. Các bạn nhớ cái điều này nha. Bán hàng chính là một cái niềm đam mê. When you can't close sales, probably because your belief is not good enough. Và đôi khi mình không chốt sale được là bởi vì cái giá trị niềm tin của mình nó chưa đủ mạnh. When you don't have belief, you will not have passions. Bởi vì mình không có cái niềm tin á, thì mình không có cái niềm đam mê được. When people don't feel your energy that you believe in what you do, they will not buy from you. Và khi mà khách hàng không có cảm nhận được cái nguồn năng lượng của mình, họ sẽ không mua mình đâu. So remember this, passions. Và nhớ cái niềm đam mê. Have passions in whatever you do. Và mình phải có cái niềm đam mê trong tất cả những gì mình làm. Because passion sells. Bởi vì cái niềm đam mê, cái nguồn năng lượng nó là cái công cụ để bán hàng.